Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách làm món gà nướng áp chảo rất là thơm ngon. Các bạn có thể làm tại nhà với những gia vị cơ bản. Món này chúng ta có thể ăn với cơm, kẹp bánh mì hoặc là ăn nhậu đều được. Bây giờ vào bếp cùng mình nhé. Đây chính là những nguyên liệu mình chuẩn bị cho món ăn này. Mình có chuẩn bị khoảng 1 cân đùi gà. Bây giờ mình sẽ lọc xương ra nhé. Để áp chảo thì chúng ta cần phải lọc xương thì món ăn mới có thể chín được và cũng ngấm gia vị hơn. Để khi áp chảo hoặc là nướng thịt không bị co rúm lại thì mình sẽ khía mặt bên trong một vài đường ngang như vậy, độ sâu khoảng 50% nha. Và sau khi đã lọc bỏ xương thì phần thịt còn lại có khối lượng là 850g. Tiếp theo mình sẽ sơ chế các nguyên liệu đi kèm. 2 củ hành tím mình băm nhỏ. Và tỏi cũng vậy nhá, khoảng 6 đến 7 tép tỏi. Tiếp theo mình chuẩn bị thêm một nhánh gừng nhỏ. Gừng có mùi rất là mạnh nên là các bạn đừng dùng nhiều quá nhé. Chỉ bằng khoảng 1/2 số hành tím thôi. Và sả thì mình cũng băm nhỏ phần gốc ra. Bây giờ mình trộn trước các loại gia vị để một lát nữa mình pha sốt nhanh hơn. Với 850g thịt gà thì mình sử dụng là 2 thìa canh nước mắm, 2 thìa nước tương, 1 thìa dầu hào, thêm vào 3 thìa nước lọc để làm loãng ra. Và trộn lên một chút. Rồi bây giờ mình chuẩn bị một chiếc chảo, thêm vào 1 thìa dầu ăn. Mở mức lửa trung bình. Dầu nóng thì mình cho toàn bộ số hành, gừng, tỏi, sả vào phi thơm. Khoảng 30 giây thôi, nếu mà phi vàng quá thì nó sẽ bị mất mùi. Sau đó thì hạ nhỏ lửa chút và thêm vào 2 thìa canh đường. Đảo cho tới khi đường tan ra và sánh lại. Cuối cùng thì thêm phần sốt nước mắm vào. Đảo đều với đường cho tới khi sôi lăn tăn là được. Bây giờ thì mình đổ ra bát, để khoảng một vài phút cho hạ bớt nhiệt độ. Mình thêm vào nửa thìa hạt tiêu và một chút xíu đầu thìa bột ngũ vị hương. Lưu ý không được nhiều quá nhé, vì mùi sẽ bị nồng. Thêm vào một chút ớt bột nếu các bạn ăn cay. Mình không cho các loại hương liệu khô vào khi nấu để tránh bị mất mùi nhé. Nước sốt các bạn cũng có thể làm nhiều, cất vào trong ngăn mát tủ lạnh để được khoảng 1 tháng nhé. Và bây giờ cần phải để cho nước sốt nguội hoàn toàn thì mình mới đem ướp gà. Mình sẽ dưới sốt và ướp từng mặt của mỗi miếng gà nhé. Các bạn cũng có thể trộn toàn bộ gà và sốt vào cùng một lúc để ướp cũng được. Đối với món này các bạn cũng có thể là nướng bằng nồi chiên không dầu hoặc là nướng than hoa nha. Chúng ta cần phải ướp ít nhất khoảng 1 tiếng. Còn mình thì cất vào trong ngăn mát tủ lạnh, đến tối mình sẽ đem ra nấu. Bây giờ đang là buổi trưa. Và ướp xong thì mình đem đi áp chảo. Cuối video thì mình sẽ nướng bằng nồi chiên không dầu cho các bạn xem nhé. Thêm vào chảo một lớp dầu ăn mỏng. Và khi mới nấu thì các bạn hãy mở mức lửa nhỏ thôi, để cho thịt gà kịp chín bên trong mà không bị cháy bên ngoài. Trước tiên thì mình áp chảo mỗi mặt khoảng 4 phút trên lửa nhỏ để cho thịt gà chín. Khi mà thịt gà đã chín rồi thì mình vặn lửa lớn hơn một chút. Áp chảo thêm mỗi mặt khoảng 1 đến 2 phút để cho thịt gà hơi xém cạnh và lên màu đẹp nha. Các bạn có thể nhặt bớt phần hành, sả và gia vị bị cháy đi. Đó, miếng gà lên màu như vậy là được rồi nha. Nấu xong thì mình sẽ để nguội một chút và dùng dao cắt ra thành từng miếng vừa ăn. Các bạn có thể thấy miếng thịt được ướp mềm mọng nước mà không bị khô. Cuối cùng thì rắc lên một chút vừng rang để trang trí cho đẹp. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món gà nướng áp chảo. Với nguyên liệu rất là đơn giản, ai cũng có thể làm được. Công thức nước sốt mình đã căn chỉnh vừa phải, rất là thơm ngon. Món này chúng ta có thể ăn kèm với cơm,
kẹp bánh mì hoặc là để ăn nhậu đều được. Đối với nồi chiên không dầu thì mình sẽ úp mặt da xuống trước, nướng lần 1 nhiệt độ 200 độ trong vòng 10 phút. Sau đó thì lật lại, nướng lần 2 200 độ trong vòng khoảng 7 phút nha. Cách này thì nhanh hơn, màu đẹp hơn, ít dầu mỡ hơn mà lại không bị cháy. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.